Tham sân si ba độc dứt hằng
chẳng tạo điều ác hẳn ấy, việc lành chẳng làm vương thần, không làm sứ giả, không nguyện giàu sang, sống an cánh nghèo ít, muốn biết đủ chẳng tham cọc chưa, cơm áo nuôi thân chẳng trộm của người, chẳng giết chúng sanh, chẳng ăn thịt cá, yêu kính hàm thức như mình, không khác tánh hạnh dịu dàng, chẳng vạch lỗi người, chẳng ca ngợi mình, chẳng tranh cùng người, oán thân bình đẳng, chẳng khởi phân biệt, chẳng sanh yêu ghét, chẳng muốn của người của mình, chẳng tiếc, chẳng thích xâm phạm, lòng luôn ngay thẳng, tâm không hung bạo, thường ưa nhún nhường, miệng không nói ác, tâm không vua dối, ba nghiệp trong sạch, ở chỗ an ổn, không các chướng nạn trộm cắp giặc cướp pháp, vua tù ngục gông cầm xiềng xích đau thương, tên giáo thú dữ độc trồn, té núi té sông, lửa cháy gió cuốn, sầm xe phải hùng cây gậy, núi lở rủi một nhà sập, vật giả đang sợ đến gần, quay quanh bắt bớ trôi buộc, vụ oan hủy ban ngang ngược câu tung, phàm các tai nạn thấy đều chẳng thọ, ác quỷ tai bay thiên hành, độc lệ tà ma vọng lượng, ở biển ở sông non cao núi lớn, các thần ở cây hở có linh thiêng, hoặc nghe tên tôi hoặc thấy hình tôi, phát tâm bồ đề che chở cho nhau, chẳng nào hại nhau, ngày đêm an ổn, không sự kinh sợ, bốn đại mạnh khỏe, sâu căn thanh tình, chẳng nhiễm xấu trần, tâm không loạn tướng, cũng không hôn trầm, chẳng sanh đoạn kiến, chẳng chấp có không, xa lìa các tướng phụng thờ đức phần, chẳng theo kiên chấp dạy ngộ rõ ràng, đời đời tu tập chánh tuệ kiên cố, chẳng bị ma nhiếp, đến lúc mạng chung án nhiên vui sướng, bỏ thân thọ thân không có ôn đôi, tất cả chúng sanh đồng làm bạn tốt, sanh ra chỗ nào gặp Phật, nghe pháp mẫu niên xuất gia, làm tăng hòa hợp thân luôn, mặc áo ca sa thường ăn thức đựng, trong bát đạo tâm kiên cố, chẳng sanh kiêu mạn, kính trọng tam bảo, thường tu phạm hạnh, gần gũi minh sư, theo thiền tri thức, tin sâu chánh pháp, thiền hành lục độ, độc tụng đại thừa, hành đạo lễ bái, hoa thơm quả ngọt, ngậm thanh tán tụng đèn đuốc đền đài, non biển suối rừng trên không dưới đất, của thế gian này từ hạt bụi nhỏ, đều đem cúng dường gồm góp cộng đức, hồi hướng bồ đề suy tư liệu, nghĩa chỉ ưa nhàn tịnh thanh tịnh lặng yên, chẳng thích huyền náo, chẳng ưa ở đông, thường sống một mình, tất cả không cầu, chuyên tâm định tuệ sâu thông, đầy đủ hóa độ chúng sanh, tùy theo ý nguyện tự tại, vô ngại vạn hạnh, thành tựu tính diệu vô cùng, chánh trực uyên minh, chí thành Phật đạo, nguyện đem tiền căn này trang rải khắp mười phương, trên tột hữu đảnh dưới đến phong luân, trên trời trong người thân, trong sáu đường của tất cả hàm thức, tôi có công đức nào nguyện thủy cho tất cả chúng sanh, tận vi trần kiếp chẳng bỏ một chúng sanh nào, tôi có bao nhiêu thiện căn đều song ướp cho tất cả khổ não trong địa ngục, nam mô Phật pháp tăng chứng danh, Phật pháp tăng nguyện đều được giải thoát,
khổ đạo trong ngà quỷ. Nam mô Phật Pháp Tăng, xưng danh Phật Pháp Tăng, nguyện đều được giải thoát khổ đạo trong chúng sanh. Nam mô Phật Pháp Tăng, xưng danh Phật Pháp Tăng, nguyện đều được giải thoát thiên nhân A Tu La. Hằng ngà xa lôi hầm thân tam khổ thường thiêu đốt. Nam mô Phật Pháp Tăng, do thiện căn của tôi đều thoát khỏi ràng buộc. Nam mô Tam Thế Phật, Nam mô Tu Đà La Bồ Tát, Thanh Văn Tăng, Thanh chúng như vì trần chẳng bỏ lòng từ bi. Nhiêm thọ loài quần sanh hàm thân khắp hư không, quy y Phật Pháp Tăng, lìa khổ thoát tam đồ, mau được siêu tám giới, và đều phát tâm Bồ Đề, ngày đêm hành bát nhã, đời đời siêng tinh tấn. Như cứu lửa cháy đầu lúc đắc đạo Bồ Đề, thề nguyện độ tất cả tôi hành đạo lễ bái, tôi tụng kinh niệm Phật, tôi tu giới định tuệ. Nam mô Phật Pháp Tăng, nguyện khâm can chúng sanh tẩy đều thành Phật đạo. Tôi cùng các hàm thư kiên cố cầu Bồ Đề, đảnh lễ Phật Pháp Tăng, nguyện sớm thành chánh.